Dưới triều đường Đức Tông, tại núi Trung Nam có một vị tù sĩ, họ Trung tên Quỳ, tự chính nam, sinh ra đã mang dị tướng đầu báo mắt lồi, mặt sắc râu hùm, tướng mạo 10 phần xấu xí đáng sợ. Chính phùng năm đại tỷ, thượng kinh ưng thí, chẳng mấy chốc đã đến Trường An. Tiểu nhân ở đây qua lại tiếp đón biết bao nhiêu khách nhân, chưa từng thấy qua tướng mạo nào như thế này. Là người hay là quỷ đây? Ta bề ngoài tuy hung ác nhưng tâm địa lương thiện, mau thu xếp một gian phòng thanh tịnh cho ta trọ lại. Vâng, khách quan xin mời theo tiểu nhân. Ngày mai mua quyển thi, tốn 2 lạng bạc. Quyển tử 1 lạng 2.000, viết tờ khái diện mạo 1.000, nộp quyển thi 5.000, trình trạng từ 2.000. Lát nữa người hãy quay lại tìm ta. Tiên sinh sắc mặt ngưng trọng, phiền tiên sinh xem tướng cho ta một quẻ. Túc Hạ Thiên Đình Bão Mãn, địa các phương viên, lưỡng quyền triều cùng, nãi là đại quý chi tướng, chỉ là giữa ấn đường hiện lên hắc khí. Trong tuần ắt có đại họa giáng xuống, mong các hạ cẩn trọng. Đại trượng phu tại thế, chỉ cần hành sự đoan chính, sinh tử hòa phúc, đều nghe theo mệnh trời. Tài năng nhường này, sao có thể để mai một, làm sao cho phải đây? Kỳ tài, quả là kỳ tài. Kể từ sau Lý Thái Bạch và Đỗ Tử Mỹ, chỉ có một người này mà thôi. Cửu Thiên Xương Hạp Khai Cung Điện, Vạn Quốc Y Quan, Bái Miện Lưu, Khâm Điểm đệ nhất giác, đệ nhất danh, Trung Quỳ. Khoa cử chiếu ta đều trọng thân, ngôn thư, phán. Bộ dạng xấu xí như này, làm sao làm được trạng nguyên? Thân trông coi trốn từ văn, chỉ biết diệt thi, không dành việc diệt nhân. Văn phú của người này, câu chữ rành giọt tựa gấm tựa vóc. Bệ hạ không thể vì diện mạo mà phế bỏ kỳ tài. Nhân tài ưu liệt đâu cứ ở dung mạo. Dĩ mạo thủ nhân, chính là vết xe đổ của Tử Vũ năm xưa. Lời khanh chí phải, nhưng chỉ sợ bách tính tứ hải đều chê cười chậm không biết nhìn người. Bệ hạ thánh minh, trạng nguyên, tất phải nội ngoại song toàn. Trong 300 sĩ tử lễ nào không có người thích hợp. Người ta nói Lư Kỳ gian tà, hôm nay của nhiên là vậy. Người đâu, mau bắt Trung Quỳ lại cho chấm. Tề tướng vốn nên mến chuộng hiền tài, nay lại buông lời hãm hại. Hắn nói Trung Quỳ xấu xí không làm được trạng nguyên, nay hắn lại hiện nguyên hình quỷ mặt xanh, lẽ nào lại có thể tiếp tục làm tể tướng sao? Kẻ gian tà làm lỡ việc nước, tội ác tày trời, mong bệ hạ minh xét. Của nhân nhất thời hồ đồ, lời khanh chí phải. Lưu đày Lư Kỳ ra lĩnh ngoại, để răn đe tội đố kỵ hiền tài. Nay truy phong công danh trạng nguyên, sắc lệnh, sắc phong Trung Quỳ làm khu ma đại thần, hưởng hương hỏa nhân gian, khu tà trừ ác, bảo hộ bách tính. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ngươi là hồn phách phương nào? Đến Phong Đô có việc gì? Mau mau khai báo, kẻ này lại có dung mạo giống hệt ta.
Họ chung tên Quỳ, vốn là Trạng Nguyên Triều Đường. Sau khi chết, Đường Thiên Tử phong ta làm Khu Ma Đại Thần, tuần du thiên hạ để trảm yêu trừ tà. Phiền ngươi bẩm báo với Diêm Vương, mong ngài chỉ điểm cho ta, không biết tôn thần giá lâm. Không nghênh đón từ xa, thật là thất kính. Khu Ma Đại Thần, Trung Quỳ, cận kiến Diêm La Thiên Tử. Truyền. Ta vâng mệnh Đường Vương Thiên Tử đi trảm yêu trừ ma. Nơi này yêu tà ắt hẳn rất nhiều, mong Diêm Vương chỉ điểm đôi điều. Âm ti yêu tà vốn dĩ có, nhưng chẳng qua chỉ là phường uống thuốc độc, hắc cổ mà thôi. Tôn thần muốn trảm yêu trừ tà, ở dương gian mới là nhiều nhất. Ranh giới giữa người và quỷ chỉ nằm ở tấc dạ mà thôi. Tâm chính, quỷ có thể hóa thần; tâm bất chính, người liền hóa quỷ. Dâng bách quỷ sách lên đây. Bọn ác quỷ này là khó đối phó nhất. Luật trời rành báo ứng, lại không tìm ra bằng chứng phạm tội. Đa phần đều là những nghiệt chướng điều hòa giàu hoạt. Không ngờ trên thế gian lại có nhiều quỷ mị đến thế. Hiện nay, bọn chúng đang ở nơi nào? Không có nơi cư ngụ cố định, đa phần đều tụ tập ở những chốn phồn hoa. Tôn thần nếu muốn trảm quỷ, hãy đến những nơi hồng trần cuồn cuộn. Ở khắp bốn phương tám hướng khác, ngài cứ việc tùy ý xua đuổi. Đáng chu diệt thì chu diệt, đáng độ hóa thì độ hóa, tùy theo mức độ tội ác mà hành sự. Một mình ta khó lòng đảm đương, phải làm sao cho vẹn toàn. Âm ty ta có hai vị anh hùng, một người là Hàm Uyên, một người là Phú Khục, đều vẹn toàn văn võ. Giao cho hai người họ thống lĩnh, ta cấp thêm 300 âm binh, trợ giúp ngài một tay. Vậy thì tốt quá. Có hai vị này giỏi mưu lược văn võ, có được hai người này là đủ rồi. Ta ban thêm một vật cho tôn thần làm thú cưỡi. Trên núi Anh Sơn có một con bạch trạch, kiếp trước vốn là bá hy của nước Ngô. Do gian tà xảo quyệt mà hãm hại Ngũ Tử Tư, bị đày đến Anh Sơn, hóa kiếp làm bạch trạch. Hàng trăm năm nay tự oán tự than, đã có lòng cải tà quy chính. Đa tạ Diêm quân. Xuất phát. Theo ta xuất chinh. Kẻ nào to gan cản đường? Bẩm thượng tôn thần, tiểu nhân vốn là chuột đồng hóa rơi, nguyện làm kẻ dẫn đường cho tôn thần, tìm khắp thế gian các loài quỷ quái. Chúng ta không bằng đến ngôi cổ tự kia nghỉ chân một lát rồi đi tiếp. Thế sao? Tôn quan từ đâu tới? Quý nhân đến thăm Tể tự. Bọn ta đi ngang qua đây, thấy bảo tự trang nghiêm, nên đến chiêm bái. Lão gia ghé thăm, bồn tự đáng ra phải bày tiệc chay thiết đãi, chỉ vì người nấu ăn mới của tự tính tình lười biếng. Cơm chay nhất thời không chuẩn bị kịp, mong lão gia khoan thứ, ta trước nay không ăn chay. Ngươi cứ đi mua cho ta chút thịt, mang chút rượu đến đây là được. Này các huynh đệ,
Các người nếm thử trước đi. Hôm trước ở chỗ Diêm Vương rời đi vội vã, chưa kịp hỏi kỹ ngọn nguồn của hai vị. Dọc đường chỉ mải miết đi nhanh, lúc này đang lúc rảnh rỗi, hai vị sao không kể chi tiết một phen. Tại hạ vốn là một gã hàn nho, thi phú sáng tác hàng ngàn hàng vạn bài, nhưng chẳng thể làm áo mặc, chẳng thể đổi lấy củi gạo, chỉ đổi lại sự chê cười của thân hữu. Về sau từ biệt quê hương, may mắn đỗ đạt thám hoa, lại bị gian tướng Dương Quốc Trung cấu kết hãm hại tức mất quan chức. Khí uất nghẹn ngào, đâm đầu vào kim điện mà chết. Hàm Nguyên nay được phò tá chủ công, cũng xem như thấy được ánh mặt trời. Thật là khổ ải, tao ngộ của ngươi chẳng khác gì ta. Nay ta phong ngươi làm hành quân Từ Mã, Phú Khúc, còn ngươi thì sao? Ta vốn là con nhà tướng, từ nhỏ đã tinh thông cung mã, có tài bách bộ xuyên dương. Vì nghĩa quân mà dẹp loạn, liều mạng nguy hiểm cứu An Lộc Sơn trong lúc bại trận. Hắn vì bảo toàn mạng sống, đã buông lời sàm tấu, khiến ta bị chém đầu thị chúng. Oan khuất này không nơi thấu rõ. Hôm nay có duyên gặp chủ công, mong mượn dịp này xả đi cơn phẫn uất trong lòng. Cớ sao có cái lý ấy. Nay ta phong ngươi làm khai lộ tiên phong. Vận mệnh chúng ta đều tương đồng. Hành quân Từ Mã, khai lộ tiên phong. Đêm nay chúng ta không xây không về. Hoang mang rối rít, còn ra thể thống gì nữa, trong tay cầm bái thiếp gì đó. Mang lại đây cho ta xem. Kẻ này đến bái ai? Hắn nói, đến bái Di Lặc Cổ Phật ở hậu điện. Di Lặc Cổ Phật ư? Đâu phải là phàm nhân có thể bái được. Đại tướng quân tới. Đại tướng quân tới. Tránh ra, đại tướng quân tới. Ngươi là ai? Một chữ bẻ đôi không biết. Đồ nô tài đáng tội phanh thây. Kẻ quê mùa kia, dám bảo ta không biết chữ sao? Có bằng chứng gì không? Di Lặc Cổ Phật tôn quý nhường nào? Kẻ hậu bối ngạo mạn, thật là quá mức vô lễ. Ta từng cùng ngài Đồng Sơn tu đạo, luận đạo giảng kinh. Bổn tọa nãi xưng Thiên Lập Địa đại tướng quân, Tam Quan Đại Đế phải xưng Vãn Sinh, Thập Điện Diêm Vương phải xưng Tý Chức. Bất luận lai lịch ngươi ra sao, người này không binh không tướng. Nếu ta giết ngươi lúc này, lại hóa ra ta ý thế hiếp kẻ đơn độc. Cút đi điều binh khiển tướng tới đây, ta sẽ cùng ngươi giao tranh. Để ngươi sống thêm một thời gian, hãy đợi đấy. Nhìn bộ dạng thoái lui của hắn, em là cũng có chút thần thông. Xem ra không ngăn được hắn tới bái Di Lặc Cổ Phật. Di Lặc Cổ Phật vốn là một tôn tượng đất, không thể cử động, không thể hiển linh. Bái ngài có ích gì? Đây là điểm nghi vấn thứ nhất. Hắn tự xưng là xưng Thiên Lập Địa đại tướng quân, nhưng quan tước bộ không hề có chức vị này. Thần Quỷ Lục cũng chẳng thấy danh hiệu này. Đây là điểm nghi vấn thứ hai. Hắn lại bảo Tam Quan Đại Đế xưng Vãn Sinh, Thập Điện Diêm Vương xưng Tý Chức. Địa vị tôn quý như này, đáng lý phải có nghi trượng, thị tùng hộ pháp vây quanh. Sao chỉ có một con ngựa gáy, hai tên tiểu đồng? Đây là điểm nghi vấn thứ ba. Từ ba nghi điểm này, kẻ này chắc chắn là đang hư trương thanh thế, để ta giả làm nàng trung du phương dò xét gốc gác của hắn. Sau đó, chu diệt hắn cũng chưa muộn. Có lý, rất có lý. Túc Hà có thông thạo ý thuật chăng? Tiểu nữ của lão hắn gần đây thần trí bất minh. Mạn phép mời tiên sinh quá bộ xem qua. Lệnh ái bị tà khí quấn thân. Uống thuốc không có tác dụng đâu.
Nghe danh trong thôn này có vị, xưng thiên lập địa đại tướng quân. Kẻ đó chỉ là một tên tiểu quỷ phá phách, mồm miệng xảo trá. Từ Kim Quan là đi mượn, Bạch Hoa Bào là đồ cầm cố. Thiếp của hắn sáng nay đã chết đói rồi. Đa tạ lão nhân gia. Chính ngọ ngày mai, người chỉ cần đứng ở nơi cao quan sát. Nghiệt xúc vô lễ, mau ra đây chịu chết. Kẻ đến kia, có phải là tên tiểu quỷ phá phách không? Đó chẳng qua chỉ là một cái tên giả của ta mà thôi. Ngươi có dám cùng ta đại chiến 300 hiệp? Lực phá sơn hà. Lực phá sơn hà. Ngươi ép cô ra. Hiện nguyên thần. Xem cô ra khai thiên tịch địa đây. Khai thiên tịch địa. Đồ quỷ phá phách. Cái bạch hoa bào kia là mượn của gánh hát đấy. Ngày mai phải trả rồi. Như phu nhân nhà họ Lý sáng nay đã chết đói rồi. Đang đợi tiền lừa đảo của ngươi để mua quan tài an táng kia. Đều tại vợ ta vừa mất, khiến tâm trí cô ra bất định. Kẻ mục trung vô nhân, tất sẽ mù mắt. Ta thay trời hành đạo, lấy đức hiếu sinh. Cút đi, vẫn còn giữ được đôi mắt tì hí này. Chưa mù hẳn đâu. Chưa mù hẳn đâu. Ba anh em ta từ ngày kết nghĩa đến nay vốn dĩ luôn đánh đâu thằng đó. Tên trung quỷ kia là hạng gì mà dám lộng hành như thế? Hai vị hiền đệ, hãy thay đại huynh đòi lại huyết hận này. Vẫn còn đôi mắt tì hí, chưa mù hẳn đâu. Lão gia, không xong rồi. Tên đào đại quỷ kia đang dẫn theo hai hung tinh. Hắn gào thét đòi lại nhãn cầu.
Cô gia chính là xưng thiên lập địa đại tướng quân, hùng binh triệu triệu, chiến tướng ngàn vạn che chở tiền phương. Lũ tiểu bối các ngươi mà cũng dám ở trước mặt bổn tọa làm càn sao? Chúng thành đắc thành, chúng vọng đắc vọng. Lò luyện tam độc tham sân si, vô thu tam hợp. Là nhân chăng? Hay là của chăng? Nơi đây hữu thành, thành tại bút đoan, không hề sai lệch. Nhân quả của người đều nằm tại đầu ngọn bút này. Vạn người, chớ để ngói bút này phải đợi một tòa không thành. Đi đi! Đây mới chỉ là bài học đầu tiên thôi. Người đầu bếp mới tới chân tay vụng về, làm lỡ mất bữa cơm chay của lão gia. Người đã dư tà lại, sao lại tiếp đãi thất lễ? Đám hạ quỷ chúng ta vốn dĩ chỉ là những oan hồn vất vưởng qua đường, nửa đường đụng phải Bì Liên quỷ, liền bị đoạt mất mạng nhỏ. Tới âm tào, Diêm Vương lại chối từ thoái thác, đành phải quanh quẩn trốn miếu tự kiếm chút hương hỏa. Muốn diệt ngươi, nhưng ngươi lại chưa từng làm ác. Còn nếu không diệt, thì thực sự vô cùng chướng mắt. Bì Liên quỷ, kẻ thì dở dở ương ương, kẻ lại thô lỗ bốc đồng. Bổn tọa lại có một cách này. Tuy hao tổn ít mà lợi ích thì nhiều. Âm chẳng ra âm, dương chẳng ra dương. Chuyến này, bổn tọa sẽ dạy cho các người biết thế nào là vạn vật, thế nào là trung đạo. Cấp cấp như luật lệnh. Đa tạ chân quân có ơn tái tạo. Ngày mai khởi trình tới Ngũ Xích Sơn.
Rơi tinh này dẫn đường của nhiên chuẩn xác. Lão gia, xin mời tới xá hạ xem xét cặn kẽ cho tiểu nữ của lão Hán. Cửa ải này em là khó qua rồi. Lão giả là người phương nào? Đây chính là thông phòng lão nhân. Hôm trước tóm gọi đại quỷ toàn nhờ vào ông ấy. Vậy chúng ta cứ đi một chuyến xem sao. Lão Hán đã dăm lần bảy lượt cạn hỏi. Tiểu nữ mới khai rằng ở sâu trong Ngũ Xích Sơn có một tên quỷ vương, xưng là Dã Kiểm Đại Vương. Dưới trướng có 4 tên đồ đệ, đều là phường tham lam vô độ. Tính toán chi ly, đúng là đám ma chướng mặt dày vô sỉ. Kẻ quấn lấy tiểu nữ chính là con nghiệt quỷ đó. Nghiệt xúc, đừng hòng tẩu thoát. Tiểu gia đi đây. Tiểu nữ hấp thụ linh khí của núi xanh mà sinh ra, đặt tên là Tái Tây Thi. Kẻ bám lấy tiểu nữ là loại khó đối phó nhất, chính là miên triền quỷ. Trảm yêu trừ quỷ là bản phận của ta, không cần đa lễ, nó chắc chắn không dám tới nữa. Lão Hán cũng từng mắng nhiếc, nhưng hắn cứ bám giết không buông, thật vô liêm sỉ. Chỉ sợ hắn lại quay lại làm phiền thôi. Bản tọa đã có diệu kế, dụ hắn vào chồng, khiến hắn thân bại danh liệt. Dùng kế dĩ giật đãi lao, cần tiểu nương tử mặc hoa phục vào. Chỉ cần giữ được tính mạng, sợ gì chút hổ thẹn này. Tên ác quỷ nhà nàng biến đâu mất rồi? Vì chiến không lại ông, nên hôm nay hắn đi rồi. Xưa nay ông chẳng bao giờ vào phòng gọi, làm nô gia ngày đêm mong mỏi. Cuối cùng tiểu gia cũng đã tới rồi. Bám bẩn thế đã đủ chưa? Đau. Đau chết ta rồi. Cái lưỡi của tiểu gia. Bắt được ngươi rồi. Đào đán quỷ, miên triền quỷ. Nhà ta chuyên trị loại nghiệt xúc như các ngươi. Đại vương của tiểu nhân là Xạ Liên Quỷ, là huynh đệ kết nghĩa với Ngô Nhị Quỷ. Ngươi dám giết ta sao? Ồ. Đa tạ thiên ân của đại gia. Chuyện nơi này đã xong, ngày mai xuất phát đi Ngũ Xích Sơn. Bản tọa muốn hội kiến tên Xạ Liên Quỷ này. Đại vương, miên triền quỷ đêm qua đã bị chảm, đã hồn phi phách tán rồi. Kẻ chảm quỷ tên là Trung Quỳ, đang thống lĩnh binh tướng tiến lên Sơn Môn rồi. Đại vương xin hãy cẩn thận, Trung Quỳ không tầm thường. Hay là ta lánh mặt vài ngày, đợi hắn đi khỏi, chúng ta lại hoạt động cũng chưa muộn. Cổ nhân có câu, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. 3 chữ của liên động này, của ta lẽ nào treo lên cho vui sao? Hắn sát hại đồ đệ của ta, nếu ta hèn nhát lẩn tránh, chẳng phải là làm tăng uy phong cho hắn sao? Ngươi tạm thời quản lý Sơn Hà, đợi ta mang theo bộ tà liễn này đi hội kiến tên Trung Quỷ đó một phen.
Chim khôn chọn cành mà đậu. Chốn của Liêm Bạc Bẽo này chẳng phải nơi có thể lưu lại lâu dài. Lũ phong lưu quỷ xúc, họ sát thần đã cận kề. Xin được mạn phép hỏi, dòng sông này tên gọi là chi? Phía đối ngạn là nơi nào? Đây gọi là Thoá Mạt Hà. Đối diện là của Liêm Động, Ngũ Xích Sơn. Trong động có Nhãn Liễm Đại Vương ngự trị. Vì bị vạn người phỉ nhổ, nên hắn mới chiếm cứ dòng sông này. Ngươi chính là tên ác quỷ trung quỷ đó sao? Gương gan sát hại đồ đệ của ta, to gan lớn mật, lại còn dám tự dẫn xác đến tận cửa. Đúng lúc lắm, kẻ ác nghiệt như ngươi, bản đại vương sẽ thu nhận luôn vậy. Chủ công, xin hãy lùi lại, đợi mà tướng dùng tiễn bắn hạ hắn. Bản đại gia đứng yên cho người bắn đấy. Há lại vậy, bản vương chưa từng thấy khuôn mặt nào trơ tráo như thế này. Khuôn mặt này do gia sư thác họa, dùng bùa chú tà pháp luyện thành. Thanh kiếm này của ngươi chỉ xứng để ta rửa mặt mà thôi. Điện công lôi mẫu, tóc dáng thần thông. Đến cả Ngũ Lôi cũng nuốt chửng sao? Khuôn mặt này đã biến thành thao thiết rồi. Chủ công, tạm nuôi. Vật này đã thành tinh quái. Hãy trở về bàn bạc kế sách phục ma. Trung quỳ, hóa ra cũng chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Chủ công, hãy tạo ra một khuôn mặt dày hơn thế nữa. Tên Xạ Liên Quỷ tất sẽ vì tham cái mặt dày mà sa lưới. Quả là diệu kế, lấy độc trị độc. Phải rồi, tấm mặt nạ này cần.
Đại vương, tên Trung Quỷ đó. Trung Quỷ lại đến nữa rồi. Lần này hắn không dẫn theo binh mã mà mang theo một tấm mặt nạ rèn từ kim sa. Khẩu suất cuồng ngôn muốn cùng đại vương quyết một trận tử chiến. Đây là tự dâng ra mặt đến cho bổn vương. Đi, để xem tấm da mặt này lợi hại đến mức nào. Nghiệt xúc, ngươi vẫn chưa nếm đủ mùi đau khổ sao? Da mặt của bổn vương đúc từ vân thiết thiên ngoại, kiên cố vô song. Hồ ngôn loạn ngữ. Giao đấu 3 đao, mặt kẻ nào nát trước kẻ đó thua, hai mặt thuộc về người thắng. Dám không? Đệ nhất đao. Đệ nhất kiếm. Đệ nhị đao. Đệ tam đao. Đệ tứ đao. Trung Quỳ, mặt của người nát rồi kìa. Gương mặt này sao lại đang thắt chặt lại? Đúng rồi, chiếc mặt nạ này còn thiếu một thứ, đó là lương tâm. Bọn tiểu nhân biết lương tâm đem đến dương gian cũng vô dụng, nên đã sớm vứt bỏ, không hề mang theo. Đây là ám toán. Mặt nạ lấy lương tâm làm gông cùm. Đối với hậu diện quỷ ngươi, chính là kịch độc chí mạng. Sao lại mỏng đi rồi? Mặt đâu? Da mặt của bổn vương đâu? Mặt của ta, mau trả mặt cho ta. Đại vương, giờ ngài tàn tạ thế này sao dám gặp ai nữa? Tình thế nguy cấp. Mau tháo chạy, rút về tìm tấm da mặt khác, ngay sau lại đến tính sổ với chúng. Bảo vệ đại vương, rút lui. Mặt dày của ta. Thật tức chết bổn vương mà. Một khi lương tâm thức tỉnh, của nhiên có mặt cũng như không. Tự nhiên không biết từ đâu xuất hiện một tên Trung Quỳ. Hôm qua đã tiêu diệt hậu diện đại vương ở ông Trí Sương của chúng ta. Bọn tiểu nhân buôn ba chạy nạn tới đây, một là muốn báo thù huyết hận cho đại vương, hai là muốn đến đầu quân nương nhờ chủ nhân nhà ngươi. Bỏ mạng cũng chỉ là chuyện nhỏ. Lỡ như tên Trung Quỷ kia đem chút bạc vụn tích cóp cả đời của hai ta cướp đi mất, thì biết làm sao cho ổn. Bụng dạ sôi như sấm rền, ắt phải. Súc sinh vô dụng, bắt ngươi ăn vào trong bụng, dáng về đống phân sói nhà mới được thải. Ngươi thì hay rồi, đi mới nửa đường đã bài tiết ra ngay, đúng là thứ ruột non dạ hẹp. Huynh
Đài đây là muốn đi về nơi nào? Phá tường đông đi bù tường tây, nợ nần chồng chất khó mà trả thấu. Huynh trưởng biết đi đâu về đâu? Món nợ ngày mai, ngàn năm khó trả. Hậu diện đại vương đã vong mạng, chàng quỷ nhân đã tìm đến chúng ta rồi, không bằng đến lánh nạn ở chỗ tử tế quỷ. Hầm ngầm của hắn vững chãi như thành đồng vách sắt. Hai vị huynh trưởng từ đâu giá lâm? Hôm nay có việc hệ trọng, đặc biệt đến để thương nghị. Xin bố thí một phần gạo cơm. Lẽ nào hai vị huynh trưởng vẫn chưa dùng bữa sao? Chỗ đệ còn 2 nửa chiếc bánh nướng thừa từ hôm qua. Hai vị thấy sao? Trung quỷ nếu xuất phát từ ông Trì Sơn, ắt phải đi qua sông Sầu Cẩm. Qua đó là tới Bích Thôn rồi. Nếu tên trung quỷ kia dám đến, lúc đệ tóm được hắn, nhất định sẽ băm vằm hắn ra vạn mảnh. Nửa đêm canh ba còn thay y phục làm gì? Phải đi thỉnh châu quỷ ở miếu Ba Lạt tới đây. Nhất định khiến trung quỷ kia hồn phi phách tán, băm thây vạn mảnh. Giấu bạc xuống hầm mau. Nhất khiếu bất thông. Vị này chính là Châu tiên sinh, kính bẩm cao nhân, bồng tất sinh huy. Nay có trảm quỷ nhân tới cửa, cáo thỉnh tiên sinh một lời phân định. Trung quỷ kẻ này thật quá ngông cuồng, dám cả gan động thổ trên đầu thái tuế. Lão xá đài, người hãy viết bức thư này cho thật đường để cho hắn biết tài học của chúng ta. Tiên sinh tài cao. Tiên sinh tài cao. Thư viết hay lắm, nhưng vẫn cần đích thân ta đi một chuyến. Phải thuyết phục cho hắn cam bái hạ phong. Trung quỷ lão tiên sinh có ở đó chăng? Tại hạ là Chu Văn Trường thuộc Bát Lạt miếu. Yêu nghiệt, đến đây có việc chi? Phàm binh đao vốn là hung khí, giao chiến tất sinh nghịch thế, nên bậc thánh nhân vạn bất đắc dĩ mới phải dùng đến. Hôm nay tiên sinh giá lâm nơi đây, tại hạ chưa thấy có sự tình gì gọi là vạn bất đắc dĩ. Nếu ngài cậy ói trước cơn thịnh nộ, trở nên kiệt ngao bất tuần, thiên binh một khi giáng xuống, tất khiến máu chảy ngàn dặm, sinh linh chìm trong cảnh lầm than. Kính mong ngài hãy suy xét. Hôm nay tiên sinh giá lâm nơi này, quả thực chưa thấy có cớ gì vạn bất đắc dĩ.
Này thánh ân tựa Uông Dương, xá miễn thói cùng bội, người hãy mau hối cải. Kín giấy toàn lời hàm hồ, không một nét bút nào thông đạt. Cấp lại huynh, huynh hãy xuất thủ cản bước, hai ta vòng sau bọc hậu. Ây da! Chậm một chút. Chậm một chút, ngân lượng của ta. Lão huynh, người thiếu tiền thật rồi. Còn giấu 3 đồng tiền lẻ trong tay áo kìa. Con của ta. Khóc thì cứ khóc đi, khóc cho đúng đi. Mấy thỏi ngân lượng báu vật này cũng đủ cho con sống qua ngày rồi. Chỉ là sau khi ta chết, phải lập tức đem tùng xẻo thịt trên người ta mà bán đi. Thời tiết nóng nực, để thối rữa rồi, sợ người ta chẳng buồn chi tiền nữa. Phụ thân, người định đem bán ở đâu vậy? Cớ sao chỉ có một mình ngươi? Hai tên thử bối rút cổ kia đâu rồi? Huynh trưởng lát nữa sẽ tới ngay.
Không tính, các người đông hiếp yếu, chẳng đáng mặt Hạo Hán. Ngày mai ta ắt sẽ quy hàng. Trốn nợ vô phương, mở miệng chớ hòng cải bướng. Lánh người hữu pháp, rụt cổ cam kiếp rùa đen. Phụ thân, phải đem bán ở đâu đây? Chủ công, tiểu quỷ này tuy mang thân quỷ, nhưng tuổi còn nhỏ, chưa vấy bẩn ác niệm. Không nên tru diệt, chỉ bằng cứ phóng thích cho xong. Được rồi, nếu nó chưa từng gây ra ác nghiệp, thì tạm tha cho nó đi. Đem số ngân lượng này phân phát cho bách tính. Đại ca cớ sao lại vong màng? Hảo Điệt Nhi, di nguyện của đại ca, các thúc phụ sẽ thay mặt hoàn thành. Quả là một phen Bồ Tát tâm trạng. Cùng nhau xẻ thịt bán cho gã đồ tể, cùng nhau chia chác. Vài lượng bạc đã trả hết món nợ sinh tử. Đi nhanh lên! Tuyệt đối đừng để tiểu hài tử đó phát giác. Huynh đệ! Huynh đệ! Tâm can nữ quỷ của Nhiên khó dò. Huynh đệ, chân tâm của ngươi sẽ không đổi màu chứ? Ngươi, cầu sao ngươi lại? Chỗ bạc này chỉ đủ cho một mình lão tử tiêu xài thôi. Phủ tướng quân cùng bổn tọa chia nhau tiến về Tử Mẫu Sơn. Tới miếu xương người quan sát thực hư, đem quân chia thành 3 hướng. Vô ích, bổn tọa đích thân đi là đủ. Đi sớm về sớm, chuyến này chúng ta cần hiệp lực tương trợ. Nạp mạng đúng lúc lắm. Hôm nay lão tử quyết cho mi có đi mà không có về.
Thiên sư tại thượng. Hạ quan là huyện lệnh của bổn huyện. Khấu tạ thiên sư trảm yêu trừ ma, tri ân cứu mạng bá tánh nơi đây. Đây là việc trong phận sự, ngài không cần đa lễ, bá tánh muôn phần cảm kích. Hạ quan đã chuẩn bị sẵn chút rượu nhạc, xin thiên sư rời bước, để bổn huyện được bày tỏ chút lòng thành. Cũng được, tướng quân và tư mã chưa về, nay lại nhận được thịnh tình, ta đành quấy rầy một chuyến vậy. Thỉnh thiên sư xem một vở Quan Thánh Trảm Yêu, ngài thấy sao? Đại nhân hôm nay chém quỷ, chẳng khác nào quan phu tử vậy. Đại nhân mời ta đến đây, vậy ta cũng xin làm Lã Thuần Dương. Vở kịch đã tàn, ta xin cáo từ. Hạ quan có một khu vườn nhỏ, cúi xin đại nhân nán lại vài ngày, để không phụ tấm lòng thành của hạ quan. Vậy ta đành nhận lời. Đêm thu tắm ánh trăng thanh, phương trời thoang thoảng quế mạnh in sâu, mượn nàng tiên gạt u sầu. Bên sông là lướt múa câu nghe thường, thu về trăng dạng càng trong, hương trời ngào ngạt quế vườn cành lai. Thường Nga nếu rủ mắt ngài, áo xanh xin cởi, khoác ngoài tía y. Tên này tài tứ tuy hay, nhưng giọng điệu khinh cuồng, ắt là kẻ phóng đáng bất kỳ. Đúng là thứ thô bỉ, thật khiến người ta chán ghét. Túc Hạ tài tình rất tốt, nhưng khí chất lại khinh bạc, chẳng giống cái trí trung hậu ôn hòa của thi nhân. Nay xin diện kiến ban cho một chương, không biết có chịu rộng ban lời vàng ngọc chăng? Lão đại nhân đã căn dặn, vạn bối sao dám không nghe, không biết lấy gì làm đề mục, vậy hãy lấy bộ dâu này của ta làm đề mục đi. Quân tu hà sự giá ban kỳ, bất tượng hồ dương khước tượng thùy. Vũ quá đương hung phao ngọc lộ, phong lai mãn diện vũ hoa chi. Tiếu phân cao hạ quyền tôn phát, nhược luận nồng đa khởi nhượng mi. Quyền đáo sai biên thống bất phạm, khi tha giả trụ lưỡng bằng bì. Tiểu bối nhà ngươi dám buông lời mỉa mai. Dạ thâm phong phá mộng, vân tĩnh nguyệt di hoa. Hồn nhiễu vu sơn viễn, tình túy khắc lậu xa. Na kham cô nhận lệ, vô lại đáo sông xa. Tự tòng tiêu xấu sở vương yêu, phán đắc nhân dũ cự tịch liêu. Kim dạ minh nguyệt kham nhất hội, mặc giáo thu thủy giật lam kiều. Lão phu niệm tình ngươi, và ta là tri kỷ văn chương, nên mới mời vào vườn, vậy mà dám nén lút hẹn hò tiểu nữ. Bọn nghiệt chướng các ngươi không thể tha thứ.